Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Có một món ăn xuất hiện vào khoảng năm 90 và được bán trên những chiếc xe đẩy. Mình nhận biết bằng tiếng gõ lóc cóc. Đó chính là mì gõ. Mì gõ nấu đơn giản lắm, nhưng mà khi ăn lại gợi nhớ cho mình nhiều kỷ niệm. Cách nấu mì gõ như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món mì gõ với Diễm nha. Mình sẽ đi nấu phần nước lèo trước. Thì ở đây Diễm có 1 kg xương. Ở đây là xương sụn, nó vừa có xương sụn vừa có thịt. Thì cái xương sụn này Diễm thấy mình nấu cái nước lèo nó vừa ngọt mà nó trong rất là ngon. Còn nếu mà mình không có xương sụn mình cũng có thể nấu xương ống. Xương ống thì Diễm thấy nước lèo cũng ngọt, nhưng mà mình nấu cái nước lèo nó lại không có trong bằng. Cái xương này Diễm mua loại đông đá thì Diễm thấy khi mình nấu cái mùi nó không có được thơm. Vì vậy tùy mình lựa chọn nha. Xương mua về thì mình đừng có rửa liền. Mình bắt một cái nồi lớn lên bếp và mình cho vào nồi 2 lít nước. Mình cho thêm 1 muỗng cà phê muối là 6 gram. Và bây giờ mình nấu cho nước nó sôi và muối nó cũng tan ha. Khi nước sôi thì mình sẽ cho xương vào mình trần sơ như vậy để làm sạch xương. Và khi mình nấu cái mùi xương nó cũng không có bị hôi. Cho vào thì mình thấy xương nó chuyển sang cái màu tái và nước nó sôi trở lại là mình nhắc khỏi bếp liền ha. Mình đừng có chần lâu quá. Nhắc khỏi bếp thì mình đổ ra một cái rổ. Và bây giờ mình rửa xương lại cho thật là sạch nha. Mình cứ xả nước ra mình rửa thôi. Sau khi rửa sạch rồi thì để sang một bên. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị thêm một cái nguyên liệu giúp cho cái nước lèo nó có cái vị ngọt và mùi rất là đặc trưng. Diễm có 20 gram khô mực. Thì nếu mà mình không có cân thì mình canh khoảng 4 con. Và mình sẽ mang cái khô mực này mình đi nướng lên ha. Diễm dùng cái máy kẹp bánh mì này, Diễm nướng rất là tiện. Còn nếu mà mình có cái bếp than thì mình cứ dùng bếp than mình nướng nha. Mình cho khô mực vào và mình đậy cái máy kẹp này lại. Và mình khoảng 5 phút mình lại mình kiểm tra. Mình thấy khô mực nó chín và nó vàng là được. Mì gõ thì cái cách nấu cũng tùy vào mỗi người bán. Thì hồi xưa cái chú bán mì gõ ở quê Diễm là dân Hải Phòng là chú có nói là trong nước lèo có cho thêm cái sá sùng. Mình không có sá sùng thì mình dùng khô mực ha. Lấy một cái nồi này mình sẽ nấu nước lèo luôn. Diễm cho vào 2 cái củ hành tây. Xương mình sẽ cắt ra thành từng miếng vừa ăn. Rồi mình cho vào trong nồi luôn. Mình cho vào đây 3 lít nước nha. Tiếp theo mình lấy cái khô mực mình đã nướng vàng thơm mình cho vào. Rồi bây giờ mình mang cái nồi xương này mình đi hầm cho nó ra cái nước ngọt. Bắt lên bếp thì mình bật cái lửa lớn cho nó mau sôi. Diễm nêm vào đây 2 muỗng cà phê muối là 12 gram. Rồi bây giờ mình đợi cho nước sôi và nó nổi bọt lên thì mình hớt bọt cho thật là sạch nha. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình sẽ lấy nắp mình đậy lại và bắt đầu mình hầm. Thì cái sườn sụn này nó rất là mau mềm. Vì vậy Diễm hầm trong vòng 60 phút với cái lửa nhỏ ha. Diễm để số 3,5. Còn nếu mà mình sử dụng xương ống thì mình phải hầm từ 3 cho tới 4 tiếng thì nó mới ra hết cái nước ngọt nha. Trong thời gian này mình đi chuẩn bị phần tóp mỡ. Diễm có 1/2 muỗng cà phê muối mình cho vào trong cái thau. Mình cho thêm 1 muỗng canh giấm. Và mình lấy khoảng 1 lít nước đó. Mình dùng cái hỗn hợp nước này để mình rửa mỡ heo cho nó không có bị hôi. Diễm có ở đây là 200 gram mỡ heo. Mình nên dùng cái mỡ gáy, cái mỡ mà nó vừa dày và nó chắc thì mình làm tóp mỡ nó mới ngon. Mình rửa cho sạch ha, rồi mình vớt ra cho ráo. Bắt một cái nồi lên bếp Diễm cho vào 1 lít nước. 1/2 muỗng cà phê muối. Và 10 gram gừng. Mình không cần gọt vỏ nha. Và mình cắt thành từng lát. Bây giờ mình nấu cho cái hỗn hợp nước gừng muối này nó sôi lên. Và mình cho mỡ vào mình trần sơ giúp miếng mỡ nó săn, mình dễ cắt và nó không có bị hôi. Thời gian trần miếng mỡ này rất là nhanh, khoảng 15 giây. Món mì gõ này thì mình nên có cái tóp mỡ ha. Nếu mà không có thì mình ăn nó không có ra cái mùi được. Đó, mình thấy cái miếng mỡ nó săn lại như vậy, không cần chín nha, là mình nhắc khỏi bếp. Sau đó mình cắt thành từng miếng vừa ăn, hạt lựu
Kích thước thì khoảng 1,5 x 1,5 cm là được. Sau khi cắt xong thì mình cho mỡ này vào trong một cái nồi. Phi tóp mỡ để không có bị dính cái đế nồi và cái phần mỡ nước nó trong, nó trắng thì mình cho thêm nước vào. Mình cho khoảng 50 ml nước ha. Rồi mình bắt lên bếp Diễm để cái lửa lớn luôn và mình đảo. Khi mà mình thấy bắt đầu nó sôi lên rồi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình cao nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 7,5 và mình đảo đều tay cho tới khi mà mình thấy cái nước mỡ nó ra như vậy. Lúc này mình thấy cái tóp mỡ bắt đầu nó cũng nhẹ và nó chuyển sang cái màu vàng nhạt. Mình sẽ chuẩn bị sẵn 20g hành tím. Củ hành tím này mình cắt ra làm đôi và mình cho vào trong cái nồi tóp mỡ. Như vậy giúp cho tóp mỡ nó được thơm hơn. Nếu mà mình thích cái tóp mỡ nó có vị mặn tí xíu, mình có thể thêm tí xíu muối vào ha. Mình đảo cho tới khi mà mình thấy hành nó chuyển sang cái màu vàng cánh gián như vậy là mình nhắc khỏi bếp. Thì lúc này tóp mỡ nó cũng đã vàng luôn. Mình đổ liền ra một cái rây ha. Và cái phần hành này mình vớt ra nha. Mình chỉ lấy cái tóp mỡ thôi. Tùy mình thích nếu mà mình muốn ăn nó béo thì tóp mỡ này mình vớt ra riêng. Khi nào mình ăn thì mình sẽ hâm nóng cái phần mỡ nước rồi mình cho vào. Diễm thì Diễm để cái tóp mỡ riêng như vậy luôn. Nó vừa giòn và nó cũng thơm, nó ít béo. Nồi nước lèo sau 60 phút thì mình mở ra, mình kiểm tra. Mình thấy nước lèo rất là trong và thơm luôn. Nếu mà nấu bằng cái xương sụn này thì nước trong lắm. Còn nếu mà nấu bằng xương ống thì cái nước nó đục hơn tí xíu. Mình sẽ vớt 2 cái củ hành ra ha. Rồi bây giờ mình nêm nếm. Thì tùy cái khẩu vị nhà mình Diễm sẽ nêm vào đây thêm 1 muỗng cà phê muối và 3 muỗng cà phê bột nêm gà. Vị của mì gõ thì nó không có vị ngọt của đường, vì vậy mình không có nêm đường. Thì người ngoài Bắc vào bán mì gõ thì thường nêm bột ngọt. Mình nêm bột nêm gà và Diễm cho thêm củ hành tây thì nó cũng có một cái vị ngọt rất là thanh. Đây là cái mỡ nước mà hồi nãy mình chắc ra đó. Bây giờ Diễm sẽ múc ra đây một cái muỗng canh và Diễm cho vào trong cái nồi. Tiếp theo mình sẽ cần là 20g hành tím ha. Mình cũng cắt cái củ hành tím này ra làm đôi. Rồi mình cho vào trong cái nồi luôn. Mình bắt lên bếp và mình sẽ phi cho cái phần hành này nó thiệt là thơm. Khi mà mình thấy hành nó vàng chuyển sang như vậy nè thì mình nhắc khỏi bếp ha. Mình phi hành với cái mỡ nước này để mình làm cái phần thịt băm mình cho vào trong cái mì rất là thơm. Mình múc ra đây là 300 ml nước lèo. Nước lèo hồi nãy mình hầm xương và mình cho vào trong nồi. Diễm có thêm là 100g thịt heo xay. Để cho cái nước thịt này nó đậm đà thì mình nêm nếm. Mình cho vào 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà và 1/3 muỗng cà phê muối. Thì 1/3 muỗng cà phê muối là nó khoảng gần 3 gram Rồi mình khuấy cho thịt nó tan trong cái hỗn hợp nước này. Rồi mình mới bắt lên bếp nha. Bắt lên bếp thì mình cứ để cái lửa lớn và mình đợi cho cái nồi thịt này nó sôi lên. Có bọt thì mình hớt bọt cho sạch. Sau đó mình chỉnh lửa cho cái nồi nước thịt này nó sôi nhẹ và mình nấu thêm 1 phút nữa là mình nhắc khỏi bếp được. Rau ăn kèm với lại cái mì gõ này thì mình cần hẹ nha. Hẹ rửa sạch rồi mình cắt thành từng khúc, nó có chiều dài khoảng 4 cm. Hành lá đó thì mình cũng rửa sạch ha. Cái đầu hành trắng này thì mình cắt ra riêng. Khi mà ăn mình cho vào nồi nước lèo cũng rất là thơm. Còn phần hành xanh thì mình cắt nhuyễn. Mình phải có ớt nha, ớt sừng càng thơm. Diễm nhớ hồi xưa mỗi lần ăn mì gõ là luôn dặn cho ít ớt thôi, tại lúc nào cũng có sẵn ớt trong đó rất là cay. Thịt ăn kèm thì mình có thể ăn chung với thịt xá xíu. Thì cái công thức làm thịt xá xíu Diễm có chia sẻ rồi. Diễm để cái link ở phần miêu tả video. Mình có thể làm thịt xá xíu cũng được. Nhưng mà Diễm nhớ hồi xưa ăn mì gõ thì không phải thịt xá xíu loại này ha. Chỉ là thịt mà luộc lên thôi, rất là đơn giản. Nhưng mà bây giờ mình ăn để ngon hơn thì mình nên làm thịt xá xíu. Tại thịt xá xíu nó vừa thơm và cái vị nó cũng đậm đà nữa đó. Thịt xá xíu này thì mình nên ướp trước 1 ngày để trong tủ lạnh khi ăn thì mình lấy ra mình nướng sẽ ngon. Mì để nấu mì gõ thì mình dùng mì tàu nha.
Mì tàu thì cái công thức Diễm có chia sẻ rồi. Cái này là mì Diễm bỏ trong tủ đông đá, Diễm lấy ra nè. Thì lấy từ tủ đông đá đó, mình để cho nó tan đá là mình có thể ăn được, tiện lắm luôn. Thời gian để cho nó tan là khoảng 2 tiếng. Hoặc là nếu mà mình muốn ăn sáng thì tối đó mình lấy ra, mình cất ở trong tủ lạnh thì sáng cái mì nó tan mềm. Mình phải để mì tan thật mềm thì mình mới mang đi trụng nha. Và trước khi trụng mình phải tơi mì ra. Như vậy cũng làm rớt bớt những cái bột áo thì khi mình trụng sợi mì nó không có bị nhão. Khi mà múc tô mì thì mình cho hẹ vào trước nè. Tiếp theo Diễm cho 1/2 muỗng cà phê nước tương, Diễm dùng nước tương hiệu Maggi. Và 1/2 muỗng cà phê dầu mè. Trụng mì này thì Diễm lưu ý mình phải dùng nước thật là nhiều. Nước sôi mình cho mì vào và mình đảo nhanh tay ha. Khi thấy mì nổi lên thì mình vớt ra liền. Trường hợp mà mình thấy sợi mì giống như nó hơi nhớt là do cái tinh bột bắp thì mình có thể xả lại tí xíu nước là ngon. Tiếp theo mình sẽ cho xá xíu lên trên. Rồi mình chan nước lèo ha. Dưới cái công thức nước lèo này thì mình có thể nấu được từ 6 cho tới 8 tô mì. 2 vắt mì thì Diễm thấy mình cần 3 cái giá nước lèo như vậy. Sau đó mình sẽ múc thêm khoảng 1/3 giá cái nước thịt. Rồi mình chan lên trên. Như vậy giúp cho cái tô mì của mình nó vừa thơm, nó đậm đà, rất là ngon. Thì như Diễm có nói đó, tóp mỡ mình muốn mình chan thêm nước mỡ vô. Diễm thấy mỡ nhiều quá, Diễm thấy béo, nên Diễm để tóp mỡ khô như vậy. Mình cho lên, nó vừa thơm mà mình ăn chúng nó giòn, ngon lắm luôn. Sau đó mình rắc thêm hành lá lên nè. Rồi mình cho tiêu. Rau thì mình có thể cho xà lách hoặc là giá tùy mình thích. Và mình nên cho ớt sừng trâu ha. Cái ớt sừng trâu nó tạo thêm một cái mùi rất là đặc trưng. Vậy là mình đã xong tô mì gõ rồi. Khi ăn là mình nhớ những ngày xưa lúc trời mưa hay kêu một tô mì như vậy nè. Vừa nóng mà lại rẻ nữa, ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những tô mì gõ thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.